Xin chào các bạn. Rất có nhiều cái nguồn thông tin cho rằng muốn làm giá mọc thì mình phải đè vật nặng lên trên giá. Điều này theo ý các bạn có đúng hay không? Mình sẽ cho ý kiến của mình ở phần cuối video. Bây giờ thì mình sẽ thí nghiệm làm giá với bao tời, còn gọi là vải bó. Trên màn hình bạn thấy đó là giá mình làm với vải áo len. Với vải áo len thì 100g đậu xanh mình sẽ làm ra được gần 1 kg giá. Rồi mình sẽ so sánh mình làm giá với bao tời như vậy, nó nhiều hơn hay là ít hơn, tốt hay là xấu hơn. Hình này cũng là làm giá với lại vải áo len. Bây giờ mình giới thiệu các bạn một cái cách làm giá. Cách làm thì giống nhau nhưng mà mình sẽ sử dụng cái nguyên liệu này là vải bó. Mình mua nó về, cái miếng này là 10 mấy đồng bạc. Mình cắt ra rồi mình may cái viền chung quanh, giặt cũng cả chục nước nha các bạn. Giặt rất là lâu, cái mùi nó rất là nồng, mà làm giá xong mình cũng không có dám ăn luôn, tại vì cái mùi nó nồng lắm. Nhưng mà mình không biết nó là cái chất gì, thành ra mình sợ cái giá nó hút vô luôn. Mình đo tới đo lui, mình cũng không biết để làm sao cho nó. Cách làm thì cũng là ngâm đậu xong rồi mình sẽ là ngày tưới 2 lần nước để mình làm cách tốt nhất để mình so sánh á, chứ mình không có làm cái kiểu mà không có tưới. Vì mùa đông cho nên mình trời còn lạnh á, mình phải để nó bên cái lò, cái chỗ mà phát cái nhiệt độ để sưởi ấm ở trong nhà. Rồi ngày thì sáng tưới chiều tưới. Mình cứ đổ vậy đến khi nào nước gần đầy thì mình mới bưng cái thau nó mình đổ đi. Và 3 ngày thì giá ra. Đó, mình giải thích là cái lỗ hích đó nó ra. Giá đây ngày thứ 2. Nói chung là phát triển rất là bình thường. Đây là cũng bạn để ý là mình lót á, là 2 lớp, mình đậy nó cũng 2 lớp. Bạn để ý nếu mà giá bạn làm muốn biết giá mà tốt hay là bị hư hay không là mình dồn cái rễ giá dơ lên, mà nếu rễ giá trắng mọc như vậy á, là bạn an tâm. Mình sau khi mình biết lót đồ á, là mình chưa bao giờ làm giá bị thúi nữa. Lúc trước á, mình làm giá bị thúi là mình lót khăn lông. Bởi vì giá chủ yếu là nó chỉ cần hơi ẩm, nó không cần nước, mà nó chỉ cần hơi ẩm thôi. Nếu mà bị động nước lại là nó sẽ bị thúi. Này thì mình tưới đều nó. Bạn thấy cái bao tời đó mình mua đó, cái nồi nó họ đã may cái viền rồi đó, mà mình chỉ kéo lên cái súng vài lần là đã tưa cái biên ra rồi. Nó giữ nước, nó tuy là bao bố nhưng mà nó giữ nước đó. 2 lớp thành ra nó giữ nước. Rồi 2 ngày rưỡi á. 2 ngày rưỡi, ngày thứ 3 coi như là cũng gần 3 ngày mình đem ra. Bạn thấy đó. Hạt thì có cây cao, có cây thấp, nó không có đều nhau. Bạn thấy ngộ ha. Trong khi mình tưới thì mình tưới đều hết như vậy, cũng mọc trên cái vải bó như vậy, mà tại sao nó lại cây dài cây ngắn?
rễ mọc. Rồi bạn để ý nè, những cái đốm đen ở trên đó, bạn nghĩ nó là cái gì? Chính là những cái meo móc rồi đó. Cái này là nó, bạn thấy không? Tưới nước sạch nha, mọi thứ đều sạch sẽ hết mà không biết sao lại nó mọc cái gì mà đen đen lên như vậy á. Mà giá mình á thì chưa có cái cọng giá nào bị thúi, bị hư hết. Mà mình làm khăn lông á là có nhiều lần bị nó mở ra là nghe cái mùi thum thủm á. Chỉ còn 1-2 hột thúi thôi là mình đã nghe mùi rồi. Mà cái này nó có dấu đen như vậy mà không có. Như vậy bạn thấy có đáng để mà mình mua cái miếng 10 mấy đồng bạc này không? Để về mà mình thí nghiệm. Tại vì nếu mà mình làm bằng vải bao bố này á, mình nghĩ mình chỉ làm một lớp thôi. Rồi 100 gram đem ra cân chỉ có 527 gram, trong khi hồi nãy là gần 1 kg. Cùng một cái loại đậu, cùng với cái số lượng là 100 gram. Bạn thấy như mà cái bao bố này mà cũng cùng là cách tưới lâu ngày 2 lần như vậy, mà cái bao bố này lại cho cái màu đen như vậy. Bây giờ mình làm một cái thí nghiệm cho các bạn coi. Mình để một cái mình đổ nước ở phía dưới ha, rồi mình kê cái bao nó lên. Mình để cái miếng vải khô như vậy, cái miếng bao bố khô này là mình giặt rồi, mình để khô như vậy, xong mình cho nước thấm 4 phía. Bạn để ý 4 phía đều thấm nước hết. Thì bạn nghĩ nước nó có thấm lên ở phía trên hay không? Bạn nghĩ đi, suy nghĩ trước đi, rồi nhìn cái nếu mà nó thấm lên phía trên đó thì mình có thể xài cái phương pháp này để mà mình không cần tưới giá. Mình chỉ bỏ giá lên ở phía trên, và nước nó, nếu mà nó hút lên á thì mình đâu cần tưới. Bạn thấy không? Mình để đó, nó tự nó thấm lên hết. Trong vòng cỡ là chưa tới 10 phút á là nước đã ngấm lên rồi. Bạn thấy hay không? Cái thẩm thấu này nó vậy đó. Thành ra nếu mà mình làm giá không tưới thì bạn có thể lót một lớp và cho nó tiếp xúc. Bạn thấy mình để nó tiếp xúc á, chỉ có 2 mặt, mình đổi lại cái chiều á, thay vì 4 phía thì bây giờ còn 2 phía ở trên ướt đẫm luôn. Thấy không? Đủ để nuôi giá. Như vậy nếu mà các bạn muốn làm giá không tưới, bạn có thể dùng những cái những vật liệu vải, hành len hay bất cứ cái gì á, bạn cho nó tiếp xúc với ở dưới, kê cao lên, thì nước trên hạt đậu nó không nhiều, nó chỉ tạo hơi ẩm thôi. Như vậy á là bạn khỏi cần tưới nước. Đó là mình cho một cái thí dụ, một cái thí nghiệm như vậy. Rồi bây giờ mình mời các bạn xem. Đây là cái hình mình lấy trên internet, và họ cũng có YouTube nhưng mà mình không có nói ra. Bạn thấy người ta dùng cái vật nặng 2 kg á, đè lên giá để cho ra giá mập. Bạn nhìn trong cái thau của họ, cái giá mập của họ là vậy đó. Bạn nghĩ đè như vậy có đúng hay không? Mà rất nhiều người, những cái nguồn thông tin là những cái site mà quan trọng á, những cái site mà mình có thể mình tin được hơn, thì họ đều nói này, trong giá ở cái gói đè nặng á, thì làm cho nó mọc ra 3-4, mình lấy 6 cái đều nói như vậy. Họ nói là có người thì bày bỏ cuốn sách lên, có người thì bỏ là rồi họ cho thí dụ rồi này kia. Cái sức nặng giúp cho giá mập hơn và thẳng hơn. Và ngay cái mắc cười cho bạn nhìn cái rổ giá của anh đó, là mình chỉ đưa ra một thí dụ thôi nghe. Rất là nhiều người đè lên mà coi cái giá của họ mọc như thế nào. Còn mình làm hồi trước đến giờ chưa bao giờ mà mình đè cái gì. Cái nhiều khi mình đậy cái nắp hay là mình đậy cái dĩa thôi, là vì mình đậy chứ không phải là mình cố ý để mình đè. Mà nó chẳng cái giúp gì cho cái chuyện mập ra. Trong bạn đè lên đó, thì giá nó càng bị straight nữa.
nó phải căng thẳng, nó phải đấu tranh sinh tồn để mà vươn lên, để mà này kia, thì có nhiều khi là nó bị hồng tím, nó bị đủ thứ hết trơn á, với tiếp xúc là những cái vật nhiều cái không cần thiết cho cái phát triển của nó, thì nó sẽ có thêm nhiều vi khuẩn, đồ không có tốt. Bạn thấy đó là ý kiến của mình thôi, mà mình thấy rất là nhiều người vẫn nghĩ rằng phải làm giá là phải đè nó để cho giá mập. Mình thì mình không đồng ý với cái đó, nhưng mà bởi vì mình không đồng ý căn cứ trên cái thực tế, kinh nghiệm và đè nặng, không có mà giải thích được cái về khoa học là nó sẽ cho giá mập. Mình không nghĩ như vậy. Thôi, mình chia sẻ với các bạn tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.